Rồi bây giờ mình sẽ giới thiệu các bạn một cây kìm rất là lợi hại nha. Ngày xưa mình muốn cái nút này nè mình gài lại gì mình phải ra tiệm á, là mình phải ra tiệm mình mướn người ta có cái máy dập ha. Nhưng bây giờ có ra cái bộ kìm rồi mình làm tại nhà các bạn. Mình lấy đầu tiên á là mình sẽ bật cái chân này xuống trước ha. Sau đó mình sẽ đặt cái chân này thứ hai lên. Rồi sau đó mình đặt cái chân vô và mình để gì mình bóp nha các bạn. Đây. Bóp vậy cái nó là dính này ha. Rồi bên thứ hai cũng vậy, cái nút thứ hai mình sẽ đặt cái chân xuống đó. Rồi tới cái đầu này cũng đặt ở trên nha các bạn, đặt đưa cái lên trên rồi mình bấm cái gì nha. Đây mình nút cho miếng giải để chính giữa nha cây kìm các bạn, bóp một cái nữa rồi dính vậy nè. Rồi xong mình sẽ gài hai cái nút lại nha, đó nè, bắt ra. Nhất là mấy bạn nữ mà mặc áo cổ rộng á là hay mua cái này về mình bấm vô cái cổ áo của mấy bạn nữ á các bạn. Đây đó.